Chào các bạn, như video mình đang chuẩn bị cho các bạn xem đây được chính được gọi là Motion Graphic Text trên AI nha các bạn. Đây, ví dụ đây. Thì một những cái kiến thức cơ bản như này được gọi là Motion Graphic Text trên AI nha các bạn. Đó. Okay. Thì khóa học ở những các buổi học này mình sẽ giới thiệu mọi người về từng các thủ thuật để làm được một cái tác phẩm như thế này nha mọi người. Để tạo được một cái hiệu ứng nó như thế này, đó, nó sẽ đẩy sang bên này. Thì chúng ta cần phải làm như sau. Thì chúng ta cần phải có sự kết hợp linh hoạt giữa motion của từng soi với lại cái hệ số transit này, hệ số di chuyển này. Như ở đây thì ở đây mình muốn cho đấy như này thì mình phải chỉnh hệ số motion trước khi là mình hiện lên như này nhá. Thì mình có cho được cái khoảng thời gian đó giữa ba cái soi này nó sẽ xuất hiện dần như này nhá. Sau đó đến ở vị trí đầu tiên như thế này. Đó thì mình sẽ phải di chuyển cái hệ số motion của thằng này nó di chuyển như này, được chưa? Đó, mình phải di chuyển hệ số motion của cái thằng này để đến đây. Được chưa? Để cho nó phù hợp. Nên nhớ ở trong trường hợp này chúng ta không cần chuyển động transform không phải do motion mà là do transit compression của cái góc line of y này nhá, chứ không phải do motion. Vì vậy mà cái motion nó chỉ là cái vị trí cố định so với com thôi. Vì vậy khi chúng ta làm đến cái đoạn video này, đó, chúng ta sẽ thấy khi mình đến đây mình muốn cho nó, mình muốn chỉnh lại cái motion ở đây thì mình cho nó ra đây một tí nữa. Đó, khi đấy thì chúng ta sẽ có được một hiệu ứng như này. Đó, sẽ đẩy nó ra, ba cái xoay này đẩy ra như này. Rồi trong trường hợp này là ở đây mình cho nó về đây đi. Đó, ở đây thì mình cho nó về đây tiếp. Thì tùy các bạn xem nó ở cái vị trí mà nó đó, khi mình đi như này đi, nó giống như chúng ta đang cuộn chiếu vào đó, nó sẽ tạo ra một hiệu ứng nó sẽ như thế này nha các bạn. Ok, thì là cái hiệu ứng liner UI này là một hiệu ứng khá là hay, được áp dụng khá là nhiều trong motion graphic. Thì mình sẽ giới thiệu với mọi người đấy như vậy. Tiếp theo nữa là chúng ta tìm đến hệ hiệu ứng radian Y top nha mọi người. Mọi người kéo nó vào trong một trong xoay đây. Khi đấy chúng ta sẽ có được các hiệu ứng như này. Đó, hiệu ứng nó sẽ xoay tròn. Ví dụ ở đây mình nhấp vào đây, mình nhấp vào đây 1 hay 0 này, và sau đó là mình cho đến đây là 100% đi. Rồi mình cho đến đây thành 100% đi, thì lập tức mình sẽ có được cái hiệu ứng đó. Còn là do tại thằng effect này mình vẫn để cái hiệu ứng linear, vì vậy mà nó sẽ vẫn còn như này. Đây mình cho về 0% đi để cho nó đó. Khi đấy chúng ta sẽ có được một hiệu ứng như này đó, cái hiệu ứng quay hình đồng hồ như thế này. Đó, đấy là hệ chức năng radian Y nha mọi người. Đó, ở đây mình xem lại, biểu diễn lại cho mọi người xem. Ok đây. Đó. Đó, khi đấy chúng ta sẽ có được cái gọi là một cái góc quay như thế này, giống như trong video đầu video mình làm với các bạn đó. Thì chúng ta có hiệu ứng radian Y top nhá. Tiếp theo đó thì mọi người vào cái Vernison Plan này, được chưa? Cái hiệu ứng Vernison Plan này, chúng ta kéo nó vào soi rồi, kéo nó vào cái soi đỏ này đi. Ok, thì ở đây thì do mình kéo trước rồi nên mình thấy nó thành lập hai cái, được chưa? Ở đây khi đấy mọi người để giúp mình là cái hiệu ứng này đó, mình cho nó sẽ nhỏ đi thì nó sẽ thành như thế này nha mọi người. Đó, khi đấy ta sẽ làm thử một cái hiệu ứng keyframe của thằng này đi. Đây. Đó. Đến đây mình cho nó còn khoảng 40% đi. Đó, khi đấy nó sẽ di chuyển như thế này. 40 thì mình thấy nó hơi ấy thì mình cho 60 đi. Đó. Khi đấy thì mình sẽ có được một cái hiệu ứng nó như thế này, đúng không? Sau đó mọi người di chuyển tiếp cho mình ở cái góc decision này, được chưa? Cho nó thành đang là 0 này. Mình sẽ di chuyển nó sang đây tầm đến góc này đi. Đó, đến đây đi. Được chưa? Đấy, khi đấy mình sẽ có được một hiệu ứng như này. Đó. Và cái switch này nó sẽ phải to ra.
nó thì to hết cỡ luôn. Không thì mình cho nó về không đi. Đấy, khi đấy thì cái switch này ở đây, cái switch đây nãy mình cho là 170 đúng không? Ok, khi đấy mình sẽ như này đó, mình sẽ cho nó như này, mình switch này chắc chắn. Sau đó thì chúng ta cố định cái transition ở trong hai cái điểm cây này đều là 60%, nó để nó đến như thế này nhá. Đến đây, đến khi đó mình lại cho nó về 100% đi thì lập tức nó sẽ hiện ra phông xanh, sau đó mọi người hiện chữ lên để nhấp nháy nhá. Đó, thì đó là một cái bài học khá là cơ bản thôi. Tiếp theo nữa là chúng ta vào cái hiệu ứng IXY này, được chưa? Đó, đây là chính là cái hiệu ứng đó, đây như này nha. Khi chúng ta tăng cái hệ số out radius lên, chúng ta tăng cái hệ số out radius lên, chúng ta có thể quay góc cho nó này. Feather thì nó là cái độ đậm hiển thị rồi, được chưa? Đó, ta chỉ cần tăng cái hiện lĩnh này lên thì ta sẽ tăng lên như thế này. Góc này thì nó là góc thôi. Và tiếp theo nữa thì mình có thể tăng được các cái hệ số này lên. Đó, khi mình tăng lên vô cùng thì nó sẽ thành hình tròn nha các bạn. Đó, mình tăng lên 45 nhỉ, được chưa? Thì nó sẽ thành hình tròn. Tối đa của nó là 32 thôi, được chưa? Đó, mọi người có thể biến đổi nó thành như thế này. Đó, thì ở đây thì nhờ vào những các hiệu ứng, ví dụ như ở đây mình cho nó đây mình nhấp vào đây, mình cho Irobon này thôi nào. Irobon ở điểm đầu tiên này mình cho nó tầm cho nó thành 4 thôi. Đó, được chưa? Đến điểm 1 này thì mình cho lên nó thành 15 đi. Đó, khi đấy thì mình sẽ có một cái hiệu ứng như này. Đó, tương tự vậy, các góc thì các bạn có thể quay nó như này, được chưa? Đó, góc thì các bạn cũng có thể tự biến đổi góc nó thành như thế này. Thì đó là cái hiệu ứng IXY, được chưa? Đó là hiệu ứng này. Tiếp theo nữa thì mình sẽ giới thiệu với mọi người vào cái hàm CC drop này nhá. Cái hàm CC drop này thì mọi người kéo nó vào đây đi. Đó, khi đấy mọi người sẽ có đó, tăng cái conversion lên thì chúng ta sẽ có một hiệu ứng hình răng cưa nha. Quay đi, quay đổi góc thì chúng ta sẽ có được một cái góc như thế này. Đó, góc. Khi đấy chúng ta có thể làm các hiệu ứng cây frame, biến đổi góc tùy theo hướng của chúng ta. Đó, còn tăng đổi chiều cao thì mình không nói, được chưa? Chiều cao ở đây thì mình để về mặc định đi. Ở đây mọi người có thể đẩy nó ra như thế này. Đó, tăng chiều rộng nó sẽ ra như thế này. Còn ở dưới đây thì nó là các dạng hình dạng của cái hình đó, ui, như này, hình vẽ sóng như này, được chưa? Như đây thì ta có thể tạo được các hiệu ứng nó thay đổi liên tục như này. Đó, đó. Thì đấy là một số các hiệu ứng mà mình hay dùng để làm cho ở đầu cái video này. Ngoài ra thì mình có sử dụng thêm cái hiệu ứng CC Line Y này nhá. Đó, cái hiệu ứng này thì mọi người có thể phóng to nó ra này. Đó, và thu nhỏ nó lại này. Đó, rất là đơn giản đấy, như thế này thôi. Đó, các bạn thể thích là cho nó sáng trắng ra thì các bạn cho đó. Đó, nó thành như này. Đây là một hiệu ứng rất là hay mà mình cũng hay sử dụng nha. Đó, các bạn có thể tự mày mò khám phá. Đó, round này, hoặc đo này, hoặc square hình vuông này. Đó, cửa sổ này, hình tròn này, vân vân. Thì chỉ cần một số các hiệu ứng này thôi. Tuy nhiên các bạn kết hợp thêm tích nữa thì hoàn toàn có thể giúp các bạn tạo được vô số các hiệu ứng hay nha. Thì ở video tiếp theo mình sẽ hướng dẫn mọi người cái cách mà chúng ta làm những cái hiệu ứng chuyển động của tích nhá.